Tắm lâu chưa hả? Ra đi mẹ. Trời ơi, tắm lâu quá là ốm đấy. Trời này nắng nóng mà tắm ngâm nước nhiều là ốm đấy. Đi vô nhá. Nhá. Mát rồi đi vô nha. Nè, mẹ lấy nước cho mát nè. Hôm nay trời cúp điện cả ngày luôn, rất là nóng lắm luôn á. Ôi trời ơi, ôi trời ơi. Đấy, mát chưa? Rồi, để mẹ quấn khăn đi vô nha. Thoải mái rồi đấy. Đấy nè, đứng lên, đứng lên. Rồi đi vô nhà thôi. Đi. Nào đi vô nhà nào. Đi. Đi. Đúng rồi. Đi vô nhà thôi.